bắt đầu có hoa nhá. Em ơi, để em nào ăn uống no say bây giờ bắt đầu phè phỡn. Đông như con Nguyên luôn. Sáng nhỉ? Đó, đấy là dấu hiệu bắt đầu ấy. Bắt đầu có xịt. Đánh chén no say chưa? Wow. Cao nhỉ? Hôm nay bắn toàn cái xịt. Wow. Sao nó bắn ra hướng này nhỉ? Thế nào nó bắn được kia mà? Nhìn thế thôi thực ra. Pháo mở đầu thôi. Bây giờ các cụ mới lấy que hương đi châm không? Chờ que hương nó cháy hết thì nó mới được. Em tào lao ấy. Ô, pháo gì? Pháo lép rồi. Đúng rồi, người xịt đây này. Tiếng nghe kiếp này. Ăn no phè phỡn rồi lại nhìn cái mặt như con ngáo. Tiếng Việt đang phơi. Nhiều pháo nữa hả? Các cụ châm pháo lâu quá. Tao bảo chưa mà coi tàu lao 3 phút chẳng có gì. Đây. Tìm. Có một cái mặt con ngáo lên rồi. Tại lúc nào thấy không phải quay. 4 phút rồi mà chơi. Mìn đi khỏi có. Lễ hội mìn nói. Cảnh sát đi đâu đây? Mấy bác cảnh sát đi đâu? Hai thanh niên ngáo đang cầm đèn đỏ đi chơi. Chắc tìm người.
giờ ta đau lại đi quay lúc nhiều thì không quay. Tạm thời dừng nhé.